Ông nội trước khi chết có sở thích kỳ lạ, thậm chí yêu cầu dùng dây thừng buộc chặt hai chân ông ta, không được tháo ra. Quan tài phải chôn thẳng đứng, phải đào xuống 5 mét, đầu chôn ngược để hạ táng. Khi ông nội nói điều này, mọi người có mặt đều kinh ngạc. Bởi vì sau khi chết, buộc hai chân bằng dây thừng mà không tháo ra, theo truyền thuyết dân gian, nghĩa là người chết không tìm được đường, không thể vào cõi âm. Phải làm ma đói vất vưởng, thậm chí còn phải chôn đầu trúc xuống, không chỉ không thể đầu thai mãi mãi, mà còn bị đày xuống 18 tầng địa ngục. Xét theo phong thủy, đây là một việc cực kỳ đại hung, gây họa 3 đời sau. Chú hai lo lắng hét lên với ông nội, những điều ông vừa nói, ông phải rõ hơn chúng con chứ. Nhưng tại sao sau khi chết vẫn phải? Nhưng chưa để chú nói hết, ông nội đã lập tức quát dừng hỏi nhiều. Chỉ cần làm theo lời ông, nhớ sau khi chôn ông xong, gia đình cứ coi như không có chuyện gì xảy ra. Không làm tang lễ, không lập mộ, đợi 7 ngày sau mới đào ông lên và an táng lại. Đến lúc đó mới phát tang, lo liệu hậu sự. Chú hai và bố tôi tuy không hiểu tại sao ông nội lại phải làm vậy, nhưng cũng chỉ có thể gật đầu đồng ý. Sắp xếp xong xuôi mọi thứ, ông nội gọi tôi đến bên cạnh, dặn dò, Trần Nhi, nếu 7 ngày sau mọi việc thuận lợi, con sẽ là người có phúc lớn, giàu sang phú quý, từ đó tiến thân vinh hiển, tương lai rộng mở. Nếu có gì ngoài ý muốn, ông nội ngừng lại nhìn tôi, sau đó đưa tay lấy một gói từ cạnh gối, đưa cho tôi rồi tiếp tục nói, nếu có chuyện gì ngoài ý muốn, con hãy rời khỏi đây, đến nơi mà ông đã nhắc đến. Ở đó, ông đã sắp xếp cho con một mối duyên, con sẽ làm rể bên đó. Nghe đến đây, bố tôi liền lo lắng, Trần Nhi là con một của dòng họ Lục, sao có thể để nó làm rể nhà người khác. Ông nội nghe xong, lập tức nổi giận quát lớn, mày biết gì mà nói. Nếu thực sự xảy ra bất trắc, cổng địa ngục mở ra, trăm quỷ đòi mạng, nó còn chẳng sống nổi đến 15 tuổi. Làm rể nhà người khác còn hơn là mất mạng. Nói xong, ông lại ho 2 tiếng, được rồi, các con ra ngoài trước đi, để ta nói chuyện với Trần Nhi. Ông nội đuổi hết bố và mọi người ra ngoài. Khi đó, tôi vẫn chưa hiểu làm rể nhà người khác là gì, chỉ biết rằng ông nội có thể sắp mất, nên tôi cứ khóc mãi. Trần Nhi ngoan, đừng khóc. Ông nội xoa đầu tôi, bảo tôi mở gói đồ. Nghe lời ông, tôi mở gói vải ra, bên trong là một nửa miếng ngọc bội, một quyển sách cổ đã ngả màu và một chiếc gương đồng rỉ sét. Ông nội nắm chặt tay tôi, bảo tôi cầm ngọc bội này đến một nơi, tìm người có thể ghép lại miếng ngọc. Bất kể ông ấy yêu cầu gì, con đều phải đồng ý. Còn về cách đi, con không cần lo, chú hai sẽ dẫn con đi. Không để tôi nói thêm, ông nội lại tiếp tục dặn dò, quyển sách này con có thể đọc khi đủ 15 tuổi, nhưng phải nhớ rằng, bất kể con học được bao nhiêu từ nó, đến năm 18 tuổi, con phải đốt nó đi, không để lại thêm một ngày nào. Còn về chiếc gương này, từ hôm nay, con phải mang theo bên mình, sau này khi học xong những điều trong sách, con sẽ cần dùng đến nó. Tôi gật đầu, ghi nhớ lời ông vào lòng. Thấy tôi gật đầu, ông nội cũng an tâm, tự nằm xuống quan tài. Từ từ nhắm mắt lại, theo lời dặn của ông, tôi và bố cùng mọi người trong nhà đã đào một hố tại nơi ông đã chọn trước. Chúng tôi chôn quan tài ông đứng thẳng xuống. Nói cũng lạ, ngay khi quan tài vừa vào đất, bầu trời bắt đầu u ám và ngay lập tức đổ mưa lớn. Điều kỳ lạ là trời không ngừng chớp sáng, nhưng không nghe thấy tiếng sấm. Cơn mưa kéo dài suốt 3 ngày mà không có điều gì lạ xảy ra như ông đã nói. Bố tôi và mọi người thở phào nhẹ nhõm, nhưng không ai ngờ rằng vào trưa ngày thứ 4, bầu trời đột nhiên tối dần, một tia sét lớn từ trên trời giáng xuống, đánh thẳng vào đỉnh núi phía sau. Tim tôi chợt đập mạnh, vì nơi tia sét đánh trúng dường như là chỗ ông an táng. Khi chúng tôi tới nơi thì thấy quan tài của ông bị đánh bật lên, vỡ thành nhiều mảnh. Điều kỳ quái hơn nữa là bên trong quan tài nằm một sinh vật có đầu người đuôi rồng, toàn thân phủ đầy vảy. Sinh vật đó vẫn có nét giống người, nhưng tóc đã rụng hết, chỉ có dây thừng to cỡ ngón cái trói ở tay chân. Chú hai ngay lập tức nhận ra ông nội. Sau khi kiểm tra một lúc, chú gọi bố và tôi lại, với gương mặt nghiêm trọng bảo rằng, Trần Nhi, đây có lẽ là điều bất ngờ mà ông nội nói đến. Ông nội có lẽ đã chiếm được long mạch phong thủy để thay đổi vận mệnh cho hậu thế, nhưng không ngờ hậu nhân không có phúc hưởng, không thể gánh vác nổi long mạch này. Kết quả là thân xác ông biến thành quái vật này. Nói xong, chú hai liền nói, lấy lửa đi, chúng ta sẽ thiêu xác ông nội. Sau khi thu thập tro cốt của ông, chúng tôi không chôn cất mà mang về nhà ngay. Về tới nhà, chú hai lại dặn tôi, Trần Nhi, con chuẩn bị sớm đi. Sau khi làm xong tang lễ cho ông, chú sẽ đưa con rời khỏi đây. Tôi hiểu ý của chú, ông nội từng nói nếu ông xảy ra chuyện, thì tôi có lẽ không sống quá 15 tuổi. Mà tôi chỉ còn chưa đầy 10 ngày nữa là tới sinh nhật 15 tuổi, muốn sống thì chỉ còn cách làm rể nhà người ta. Tang lễ của ông nội được tổ chức rất lớn, người tới viếng đông không kể xiết, từ các ngôi sao, doanh nhân và thương gia đi xe sang, cho đến những người ăn mặc rách rưới. Lúc đó tôi mới biết, ông nội là một phong thủy đại sư nổi tiếng. Những người này đều là người chịu ơn của ông. Sau khi hoàn tất tang lễ, chú hai bảo tôi từ biệt bố mẹ, rồi dẫn tôi rời khỏi làng. Chúng tôi đi dọc đường núi, đói thì ăn lương khô, khát thì uống nước suối, cứ đi suốt 7 ngày. Chỉ còn 3 ngày nữa là tới sinh nhật 15 tuổi của tôi. Nói cũng lạ, kể từ khi rời nhà, trong suốt 7 ngày qua, chỉ cần nhắm mắt lại, tôi đều có cảm giác có người lạ xuất hiện bên cạnh. Họ rõ ràng ở rất gần, tôi có thể cảm nhận được, nhưng lại không thể chạm vào hay nhìn thấy. Điều này khiến tôi có một dự cảm không lành. Đến ngày sinh nhật của tôi, chắc chắn tôi sẽ thấy những người này. Điều này có lẽ liên quan đến lời ông nói trước lúc qua đời, về chuyện trăm quỷ đòi mạng. Tôi theo chú hai băng qua núi rừng, cuối cùng đến trước một hồ lớn. Chú hai chỉ vào hồ trước mặt,
Trần Nhi, đây là đuôi của long mạch. Nghe vậy, tôi có chút ngạc nhiên, không phải đưa tôi đi làm rể sao, sao lại đưa tới đuôi của long mạch? Chú hai không giải thích thêm, chỉ bảo tôi lại gần bờ hồ, quỳ xuống dập đầu 3 cái. Rồi chú lớn tiếng nói, khởi bẩm Long Vương, họ Lục đưa rể. Vừa dứt lời, mặt hồ ở đằng xa liền dao động mạnh, một chiếc quan tài lớn trồi lên. Tôi giật mình sợ hãi, chỉ thấy chiếc quan tài trôi dần tới bờ, như thể có linh tính. Chú hai dẫn tôi lại gần, đưa tay định mở nắp quan tài, nhưng nắp quan tài như bị gắn chặt, không thể mở ra. Chú thử một lúc, rồi bảo tôi, Trần Nhi, con thử xem. Nghe lời, tôi bước tới, dùng sức không mạnh lắm, nhưng lạ kỳ thay, nắp quan tài tự nhiên mở ra. Bên trong là một chiếc quan tài trống rỗng. Chú hai thấy vậy, liền mở gói đồ sau lưng, lấy ra một bộ đồ chú rể màu đỏ tươi và tím đậm, bảo tôi mặc vào. Khi tôi mặc xong, chú mới nói, Trần Nhi, chú cháu chúng ta từ đây chia tay. Con nằm vào đi. Tôi lập tức sững người, nhưng khi tới đây, chú đã dặn, dù thấy gì hay gặp gì, cũng phải làm theo lời chú. Chỉ có như vậy tôi mới giữ được mạng sống. Sau khi sững lại một lúc, tôi vội làm theo lời chú, nhảy vào quan tài. Nằm xuống trong quan tài trống rỗng. Trần Nhi, nhất định nhớ kỹ lời ông dặn trước khi qua đời, chú hai lớn tiếng nhắc. Rồi đưa tay đậy nắp quan tài lại. Trước mắt tôi lập tức tối đen. Dù những ngày qua tôi đã trải qua nhiều chuyện, nhưng rốt cuộc tôi vẫn chỉ là một đứa trẻ, nằm trong quan tài mà không biết sẽ đi đâu. Rồi tôi không cầm được nước mắt mà khóc. Đúng lúc đó, bỗng có vẻ như có thêm một người bên cạnh. Quan tài tối om, nhưng tôi vẫn nhìn rõ dung mạo của cô ấy. Đó là một cô gái dáng người mảnh mai, mặt đeo khăn che. Cô ấy cũng mặc bộ đồ cô dâu màu đỏ như tôi. Trên người cô ấy tỏa ra mùi hương thơm ngát, nhưng cũng phảng phất mùi nước sông. Đột nhiên, một giọng nói vang lên trong chiếc quan tài kỳ dị này. Lang quân của ta, chàng có muốn động phòng cùng ta không? Vừa nghe xong, đầu tôi lập tức vang lên một tiếng ong ong. Tôi hoảng sợ hỏi cô ấy, ngươi là ai? Ta là Linh Lung, là thê tử của chàng. Nói rồi, dưới ánh mắt kinh hãi của tôi, cô ấy nhả ra một viên ngọc tròn trịa, đưa viên ngọc vào miệng tôi. Vừa nuốt viên ngọc vào, bụng tôi liền quặn đau dữ dội, ngay sau đó toàn thân đau rát như bị thiêu đốt. Cảm giác như xương cốt bị xé toạc ra, đau đến mức tôi ngất đi. Khi tôi tỉnh lại, rõ ràng cảm nhận thấy cánh tay mạnh mẽ hơn, cơ thể vạm vỡ hơn, không còn như một thiếu niên mười mấy tuổi. Nhìn thấy sự thay đổi của tôi, cô ấy có vẻ hài lòng, bảo, như thế mới xứng làm lang quân của ta chứ. Nghe cô ấy nói, tôi theo phản xạ quay đầu nhìn, và khi nhìn rõ cô ấy, tôi lập tức sợ đến toát mồ hôi lạnh. Thấy nửa thân trên của cô ấy là người, nhưng nửa thân dưới lại là đuôi cá. Thấy phản ứng của tôi, cô ấy lại cười, đưa ngón tay chạm vào mũi tôi, nhẹ nhàng nói, lang quân, đừng sợ, tỷ không phải yêu quái, là rồng. Tôi chợt nhớ lại câu nói của chú hai khi đưa tôi tới đây, khởi bẩm Long Vương, họ Lục đưa rể. Cô ấy chính là Long Vương. Cô dường như đoán được suy nghĩ của tôi, liền nhẹ nhàng vén khăn che mặt, lộ ra dung nhan khuynh thành, vẻ đẹp tuyệt trần. Tối nay chúng ta bái đường thành thân, qua đêm nay, chàng sẽ vào rể nhà rồng chúng ta, sống là người nhà rồng, chết là ma nhà rồng. Nghe đến đây, tôi lập tức hiểu ra, ông nội muốn Long Vương bảo hộ tôi suốt đời. Nhưng có thể cưới một người vợ xinh đẹp như vậy, tôi cũng mãn nguyện rồi. Sau đó, tôi không kiềm chế được mà hôn cô ấy một cái. Nhưng ngay khi tôi định tiến thêm bước nữa, một luồng khí lạnh bỗng truyền đến xung quanh. Sau đó, một màn sương dày đặc bao phủ, bên ngoài quan tài vang lên tiếng khóc của ma quỷ. Tiếng khóc dần dần trở nên rõ ràng hơn. Trả mạng cho ta, 15 năm rồi, đã đến lúc ngươi đền mạng. Nghe vậy, tôi chợt bừng tỉnh, tối nay là sinh nhật 15 tuổi của tôi, là ngày ông đã nói về trăm quỷ đòi mạng. Theo lời ông, số mệnh của tôi cũng sẽ chấm dứt vào đêm nay. Họ đã đến đòi mạng tôi, trả mạng cho ta, 15 năm rồi, đã đến lúc ngươi đền mạng. Trong rừng xuất hiện những bóng người mờ mờ ảo ảo, mỗi người trong tay đều cầm một tờ giấy, dù không thấy rõ, tôi có thể cảm nhận được tờ giấy ấy có một mối liên hệ kỳ lạ với tôi. Bản năng mách bảo rằng dù tôi trốn đi đâu, họ đều có thể tìm được tôi nhờ tờ giấy đó. Ngay khi tôi nghĩ rằng mình sẽ bị đám quỷ đó giết chết, Linh Lung bên cạnh bỗng nắm lấy tay tôi, kéo tôi ra phía sau cô ấy. Ngay sau đó, cô ấy phát ra một tiếng rồng gầm vang dội như sấm. Lũ ác quỷ nghe thấy, đều sợ hãi lùi về sau. Các ngươi dám xâm phạm lãnh địa của ta, muốn tan thành tro bụi hay sao? Mái tóc cô ấy tung bay, giữa hai tay lóe lên tia sáng tựa sấm sét. Toàn thân toát ra khí chất uy nghiêm, áp đảo muôn vật. Cô ấy chính là Long Vương, là người có thể hô mưa gọi gió, điều khiển sấm sét. Nghe đồn, quỷ sợ nhất là sét, nhưng ngay lúc đó, một ác quỷ đứng đầu tiến lên một bước, nói rằng nhà họ Lục nợ ta 3 năm dương thọ. Ở đây giấy trắng mực đen viết rõ ràng, dù ngươi là Long Vương, cũng phải nói lý. Đúng vậy, dù ngươi là Long Vương, cũng phải nói lý. Đây là 2 năm dương thọ mà nhà họ Lục nợ ta, giấy trắng mực đen. Lũ quỷ gật đầu gầm rú, đều giơ tờ giấy trong tay lên. Dù tôi không thấy rõ nội dung tờ giấy, nhưng vẫn có thể nhìn thấy chữ Lục trên đó. Linh Lung thấy lũ ác quỷ chuẩn bị gây rối, lại hét lên một tiếng dài. Nhà họ Lục nợ các ngươi cứ tìm người nhà họ Lục mà đòi. Cậu ấy bây giờ đã là rể Long gia, là phu quân của ta. Ta không quan tâm các ngươi có bằng chứng gì, dám động vào cậu ấy, ta sẽ khiến các ngươi tan thành tro bụi. Tiếng hét của cô ấy khiến lũ ác quỷ sợ không dám tiến gần hơn. Con quỷ đầu đàn nhìn tôi, nói nếu điều này là thật, chúng ta đương nhiên sẽ nể mặt Long Vương. Nhưng ngươi chứng minh thế nào rằng cậu ấy đã là rể Long gia? Chứng minh chuyện này dễ thôi. Cô ấy nắm lấy tay tôi, mạnh mẽ rạch một đường.
Ngay lập tức, một giọt máu vàng rơi xuống từ vết thương trên cổ tay tôi, phát ra tiếng xèo xèo. Long huyết, thằng nhóc này quả nhiên đã trở thành rồng, hắn thật sự đã trở thành rể Long gia. Những tiếng kinh hãi vang lên từ khắp bốn phía, lũ ác quỷ có vẻ rất sợ máu rồng vàng này. Chúng đang khiếp sợ, lũ ác quỷ nhìn nhau, con quỷ đầu đàn mặt đầy vẻ không cam lòng. Ánh mắt đầy oán hận nhìn chằm chằm vào tôi, nhưng hắn không dám tiến thêm một bước, chỉ có thể nghiến răng nói, được thôi, nếu đã vậy, thằng nhóc này được Long Vương bảo vệ, chúng ta sẽ tạm rút lui. Nhưng ánh mắt hắn như lưỡi kiếm, tựa như xuyên thấu qua cơ thể tôi. Nếu có ngày ngươi bị Long Vương bỏ rơi, bị đuổi ra khỏi nhà, khi đó, ngươi sẽ phải trả lại món nợ này gấp trăm, gấp ngàn lần. Nói xong, hắn vung tay, dẫn lũ ác quỷ chậm chậm rút lui. Cuối cùng chúng cũng đi rồi, tôi thở phào nhẹ nhõm, đang định quay lại cảm ơn cô ấy, thì nghe thấy một tiếng phụt. Sau đó, một thân thể mềm mại ngã dựa vào tôi. Quay đầu lại nhìn, tôi mới phát hiện khóe miệng cô ấy đầy máu vàng. Mau mau trốn đi, cô ấy yếu ớt kéo tôi lại. Tôi không hiểu ý của câu nói đó, nhưng đúng lúc đó, bỗng nghe thấy tiếng cười lạnh lẽo vang lên. Màn sương dày đặc xung quanh lại tụ lại một lần nữa. Chỉ thấy những con quỷ đã rút đi khi nãy, giờ lại quay lại tụ tập. Con quỷ đầu đàn lúc trước mặt đầy hung tợn, suýt nữa bị các ngươi lừa. Long Vương, ngươi cũng chỉ là kẻ tù tội, không tự bảo vệ được mình, còn định bảo vệ người khác. Mọi người, xông lên, xé sống thằng nhóc này ra. Nghe hiệu lệnh của hắn, lũ quỷ gầm rú xông về phía chúng tôi. Thấy cảnh tượng đó, tôi lập tức cảm thấy da đầu tê dại. Tôi vô thức ôm chặt Linh Lung, che chắn cho cô ấy dưới thân mình. Tôi có thể cảm nhận rõ ràng làn da mình bị xé rách, máu chảy ra. Khi nghĩ rằng mình sắp bị xé xác, không ngờ lũ ác quỷ khi chạm vào cơ thể tôi thì tiếng la thảm thiết vang lên bên cạnh. Khói dày đặc bốc lên ngay lập tức, đó là tiếng rít của ác quỷ. Chúng xé rách da tôi, chạm vào máu rồng trên cơ thể tôi. Máu rồng nóng rực như dung nham thiêu đốt, khiến lũ ác quỷ la hét thảm thiết. Lúc này, Long Vương mà tôi đang bảo vệ bỗng đứng dậy, cười lạnh nhìn lũ ác quỷ, giọng đầy khinh miệt. Phu quân của ta, rể Long gia, không phải là kẻ các ngươi, những cô hồn dã quỷ, có thể làm hại. Lúc này, tiếng thét kinh hoàng của ác quỷ vang lên, thằng nhóc này thực sự có máu rồng. Chúng không dám tiến lên nữa. Con quỷ đầu đàn nhìn tôi và Long Vương, có vẻ như nhà họ Lục đã kết hôn với Long gia. Thằng nhóc này được bảo vệ bởi hôn ước, nếu Lục Trần là rể Long gia, vậy chúng ta sẽ đợi thêm 3 năm nữa. 3 năm sau, chúng ta sẽ đến tìm cậu ta tính sổ. Có kẻ trong đám ác quỷ hỏi, nếu thằng nhóc này thực sự được Long gia bảo hộ, 3 năm sau chúng ta cũng không thể đòi nợ được. Con quỷ già lắc đầu, ánh mắt hướng về phía Long Vương bên cạnh tôi. Các ngươi đừng quên, Tô gia chúng ta cũng là dòng họ phong thủy. Dù nhà họ Lục đã kết thông gia với Long gia, nhưng hôn ước chỉ có hiệu lực trong 3 năm. 3 năm sau, nếu không thể thành thân thật sự, máu rồng trên người thằng nhóc này sẽ tự nhiên tan biến. Pháp lực của Long Vương đã bị phong ấn, cô ấy không thể biến hình. Hai người không thể thành thân thực sự, vậy nên chúng ta cứ chờ đợi đi. Ha ha ha, bọn ác quỷ reo hò cười rộ lên. Vậy chúng ta cứ đợi thêm, đã chờ lâu như thế rồi, thêm 3 năm nữa cũng không sao. 3 năm sau chúng ta sẽ quay lại giết tên họ Lục này. Lúc này ánh mắt của con quỷ già đầy sát khí. 3 năm sau, ta sẽ lột từng tấc da thịt của ngươi, uống máu ngươi, ăn thịt ngươi, nghiền xương ngươi để uống rượu. Mỗi khi hắn nói một câu, tôi lại cảm thấy ngực mình có thêm một điểm đen. Những điểm đen tụ lại ở ngực tôi, như được vẽ bằng mực, hình thành một đóa hoa đen. Đó là lời nguyền của trăm quỷ. Sương mù dần tan biến, bóng quỷ cũng dần biến mất. Bọn chúng đã rời đi, chúng tôi lại quay về trong chiếc quan tài. Ngoại trừ đóa hoa đen trên ngực tôi, hầu như không có gì xảy ra cả. Linh Lung nhẹ nhàng vuốt đầu tôi. Từ hôm nay trở đi, con phải học hành chăm chỉ. Thời gian còn lại chỉ có 3 năm. Học gì cơ? Tôi ngẩn ra không hiểu. Học bí thuật phong thủy của nhà họ Lục, dùng thanh minh đồng kính giúp ta giải phong ấn, để ta có thể hóa thành người. Khi đó hai ta mới có thể thành thân thật sự. Nghe Linh Lung nói vậy, tôi nhớ đến cuốn sách cũ mà ông nội để lại cho tôi và chiếc gương đồng đầy vết rỉ sét đó. Ông nội đã dặn trước khi mất, bảo tôi từ năm 15 tuổi bắt đầu học nội dung trong cuốn sách ấy, nhưng dù học được bao nhiêu, đến năm 18 tuổi nhất định phải thiêu hủy cuốn sách đó. Dường như mọi chuyện đều đã định sẵn. Trong động núi, dưới sự đồng hành của Linh Lung, tôi bắt đầu học thuật phong thủy. Với sự trợ giúp của cô ấy, chỉ trong 1 năm, tôi đã học xong cả cuốn sách, ngoại trừ 3 trang cuối. 3 trang đó là giấy trắng. Tôi tưởng rằng 3 trang đó không có gì, nhưng Linh Lung bảo tôi, cách giải phong ấn của cô ấy nằm ở 3 trang này. Ông nội tôi đã dành cả đời chỉ để đọc trang đầu tiên, nhưng ngay cả vậy, ông ấy đã có thể hóa rồng, nghịch thiên cải mệnh. Tôi hỏi Linh Lung, làm sao để đọc được 3 trang cuối? Linh Lung nói rằng tôi cần tích lũy trải nghiệm, với vẻ đầy tiếc nuối, còn đã đến lúc phải rời khỏi nơi này. Ra ngoài rèn luyện, thể hiện tốt những gì con đã học được trong 2 năm qua. 2 năm sau, ta sẽ ở đây đợi con thành thân. Linh Lung vung tay, sóng nước cuộn lên, đưa tôi đến bờ hồ. Đừng quên ta, hãy chờ ta. Tôi không nói gì quá xúc động, chỉ biết rằng trong lòng tôi, người phụ nữ này đã chiếm trọn. Cô ấy là người phụ nữ đầu tiên của tôi, cũng là người mà tôi sẽ bảo vệ cả đời. Vậy là tôi chia tay Linh Lung, nhưng khi tôi vừa xuống chân núi, tôi gặp chú Trương, người bạn cũ của ông nội. Khi thấy tôi, ông ấy liền quỳ sụp xuống đất, nói rằng nhà ông xuất hiện rất nhiều chuột. Hơn nữa, chúng như phát điên, liên tục lao vào cột nhà để tự tử. Nghe vậy, tôi lập tức quyết định đến nhà ông để xem tình hình.
Vừa bước vào đại sảnh, tôi chỉ thấy đầy những xác chuột trên mặt đất, và còn vô số chuột khác đang bò ra từ các góc liên tục không ngừng. Tất cả chuột đều dồn vào trung tâm đại sảnh, đến hàng nghìn con chuột, khiến người ta sợ hãi tột độ. Điều kinh hoàng hơn là những con chuột này như không coi trọng mạng sống, nhảy lên cao rồi dùng đầu đập xuống đất để tự tử. Cảnh tượng thật ghê rợn, những xác chuột này mơ hồ xếp thành chữ tử, chỉ còn thiếu nét cuối cùng. Người đầu tiên không chịu nổi là cháu gái của ông Trương. Cô bé vừa khóc vừa nói, lời nguyền của ông nội đã ứng nghiệm rồi. Đây là điềm báo của lũ chuột, chúng ta sắp chết hết rồi. Lời nói này khiến cả đại sảnh im lặng. Ông cụ kinh hãi đến mức lại quỳ sụp trước mặt tôi và cầu xin, tiểu sư phụ, cậu có nhìn ra điều gì không? Xin hãy cứu chúng tôi. Tôi gật đầu đáp, những con chuột này tự tử hàng loạt là do phong thủy nhà ông có vấn đề. Khi những xác chuột xếp thành chữ tử hoàn chỉnh, người nhà họ Trương sẽ, từ giờ trở đi sẽ gặp toàn bất hạnh. Tai họa sẽ không ngừng ập đến, nhẹ thì bệnh tật, tàn phế, nặng thì mất mạng ngay tại chỗ. Nhưng cách giải trừ cũng rất đơn giản, chỉ cần xua đuổi lũ chuột này đi là được. Chú Trương gật đầu liên tục, những gì cậu nói cũng giống lời vị thầy trước đã nói. Cả hai đều nói là do phong thủy, nhưng lời báo ứng nghe nặng nề quá. Vị thầy trước có nói rằng lũ chuột tụ lại là do phong thủy, cùng lắm thì mang lại chút vận rủi, ảnh hưởng đến việc làm ăn, chứ đâu có nguy hại đến gia đình tôi đâu. Lời nói của ông ấy dường như hoài nghi năng lực của tôi. Ngay lúc đó, người thư ký đứng sau lưng ông lên tiếng, ông Trương, chúng ta nên tìm thầy Viên thì hơn. Nếu để lỡ thời cơ, thì ngay cả thầy Viên cũng không kịp nữa. Nghe vậy, chú Trương càng thêm do dự, nhưng người quản gia không đợi ông suy nghĩ thêm, chỉ vào chữ tử giữa đại sảnh mà lớn tiếng nhắc nhở, chữ tử sắp hoàn thành rồi. Chúng ta không còn thời gian để mời người khác nữa. Đúng lúc này, một con chuột khổng lồ xuất hiện trong đại sảnh. Nó nhảy lên thật cao rồi dùng đầu đập mạnh xuống đất. Ngay lập tức, toàn thân chuột vua đầy máu, hấp hối. Chú Trương nhìn thấy chuột vua liền dựng tóc gáy, lo lắng nói với tôi, chỉ cần cậu chịu giúp, những gì nhà họ Trương có, cậu thích gì thì lấy. Nói lời giữ lời, nhận được câu trả lời mình muốn, tôi lập tức lấy từ trong ngực ra một chiếc gương đồng cổ, cắn đầu ngón tay phải, nặn ra một giọt máu vàng. Sau đó dùng đầu ngón tay viết một ký hiệu lên gương đồng cổ. Lúc này, chuột vương ngay lập tức bò đến hoàn thành nét cuối của chữ tử. Chú Trương lập tức ngã ngồi xuống đất, miệng lẩm bẩm, xong rồi, xong hết rồi. Người thư ký nữ giấu mình sau đám đông nở nụ cười hiểm độc, mãn nguyện. Vương đã về ngôi, cục diện đã định, lúc này ai đến cũng vô dụng. Ngay khi đó, tôi giơ gương báo lên bằng tay trái, chiếu thẳng về phía tấm biển trong đại sảnh. Chỉ thấy tấm biển bỗng bốc ra một làn khói xanh, rồi đột ngột bốc cháy. Thấy cảnh này, sắc mặt của người thư ký nữ lập tức thay đổi, toàn thân run lên vì tức giận. Chỉ còn chút nữa thôi, lời nguyền sắp hoàn thành rồi. Ngay lúc đó, trong đại sảnh, tất cả chuột đột nhiên ngã lăn ra chớt, không còn một con nào sống sót. Ngay sau đó, phía sau tấm biển bỗng rơi ra một vật đen xì. Xong rồi, lời nguyền đã được giải, hy vọng ông nhớ lời hứa của mình. Chú Trương thở phào khi thấy cảnh đó, nhặt lấy vật đen từ tấm biển rơi xuống, quan sát một hồi rồi hỏi tôi, đây là thứ gì vậy? Tử Hà Sa, một vật trong cơ thể phụ nữ. Tôi bình thản trả lời, thấy vật này, tôi cảm thấy các nghi vấn trong lòng đã trở nên rõ ràng hơn rất nhiều. Một bố cục phong thủy bình thường không bao giờ có thể mang đến lời nguyền nghiêm trọng đến thế. Quả nhiên có ai đó đã giở trò ở đây. Nhìn thấy chú Trương vẫn còn ngơ ngác, tôi giải thích. Tử Hà Sa thực chất là nhau thai của phụ nữ. Đây là một lời nguyền liên hoàn. Ai đó đã đặt Tử Hà Sa này dưới tấm biển, từ đó có thể dẫn đến hiện tượng chuột kéo đến chúc Tết. Hình thành chữ tử từ xác chuột sẽ gây ra vận hạn triền miên cho gia đình ông. Nghe vậy, chú Trương ghê tởm ném mảnh đen xì kia xuống đất. Tôi nhìn quanh, tấm biển trong sảnh rất kín đáo, người ngoài khó mà tiếp cận được. Chắc chắn trong đây có nội gián. Tôi khẽ phẩy tay, đưa một luồng khí vào mũi. Nhờ có máu rồng cải thiện, ngũ quan của tôi nhạy bén hơn người thường. Mùi hương này, tôi lập tức nhìn về phía cô thư ký. Dù cô ta đã xịn nước hoa, nhưng Tử Hà Sa xuất phát từ cơ thể phụ nữ, mùi hương ấy không thể che giấu được. Tôi chắc chắn rằng Tử Hà Sa này xuất phát từ nữ thư ký này. Vừa khi tôi nhìn cô thư ký lập tức sợ hãi, biến sắc, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh và mỉm cười nói, thầy ơi, con vẫn chưa phá thân, cũng chưa từng mang thai. Tôi khẽ mỉm cười, không tin lời cô ta, nhưng cũng không vạch trần. Chú Trương liếc nhìn nữ thư ký, chú Trương gật đầu thể hiện sự hiểu biết. Sau đó, ông ấy nhìn quanh một lượt, dường như không phát hiện điều gì bất thường. Cuối cùng, ông ấy quay sang nhìn tôi, với ánh mắt tràn đầy sự biết ơn. Cảm ơn cậu, nếu không có cậu, chắc chắn nhà họ Trương chúng tôi đã gặp đại nạn rồi. Mời cậu chuyển bước vào thư phòng nói chuyện. Chú Trương không nhắc gì đến chuyện thù lao, mà kéo tôi lên lầu 2. Sau khi tôi rời đi, khuôn mặt tươi cười của cô thư ký bỗng trở nên lạnh lùng. Sau đó, cô cúi xuống lấy điện thoại và lập tức gửi đi một tin nhắn. Khi vào thư phòng, chú Trương hỏi tôi về vấn đề Tử Hà Sa. Tôi mỉm cười trả lời, Tử Hà Sa thực chất là huyết nhục của nhà họ Trương. Chỉ có huyết nhục của người thân mới có thể nguyền rủa người thân. Nghe vậy, chú Trương như mất hết sức lực, ngã phịch xuống ghế, nhìn như già đi 10 tuổi. Ánh mắt của ông ấy đầy hoài niệm. Sau đó, ông ngồi thẳng dậy nhìn tôi, dường như có điều gì quan trọng muốn nói. Trí nhớ tôi kém quá, suýt nữa quên mất phần thưởng đã hứa với cậu. Cậu xem trong nhà họ Trương tôi có thứ gì hợp ý cậu không? Chỉ cần có là tôi sẽ tặng. Điều này làm tôi khó xử, vì tôi không biết thứ mà tấm kính cổ kia phản ứng là gì. Thế nên tôi thẳng thắn nói, thứ tôi cần có lẽ đang ở trên người chú.
Chú Trương cau mày, chú Trương chợt nghĩ ra điều gì đó, liền đưa tay phải vào túi áo, sờ vào báu vật gia truyền duy nhất của gia đình. Đó là vật quý giá duy nhất trên người ông. Sắc mặt ông ta lập tức trở nên lạnh lùng. Trên người tôi chẳng có báu vật gì cả, không thì tôi sẽ đưa cậu một khoản tiền, cho cậu tiêu xài thoải mái. Cầm tiền mà sống cho nốt phần đời còn lại đi. Chú Trương nói nhỏ, giọng nói có vẻ đầy đe dọa. Đúng lúc đó, tôi giơ tay nắm lấy cánh tay của chú Trương. Ngay lập tức, tấm gương đồng cổ trong túi tôi lại rung lên, khiến tôi càng thêm chắc chắn rằng